Ngoại thất Toyota Harrier 2025 mới kiêu hãnh và thời thượng. Harrier 2025 chuẩn bị ra mắt tại Nhật Bản và đang là cái tên gây sốt tại thị trường này. Xe có khung gầm mới được áp dụng dựa trên nền tảng TNGA tương tự như Lexus ES, RX hay Toyota Corolla Cross. Nhờ đó, khối lượng bản thân xe được cắt giảm đến 40 kg, đạt mức 1.620 đến 1.770 kg. Xe có kích thước tổng thể dài nhân rộng nhân cao lần lượt là 4.740 x 1.855 x 1.660 mm. Nếu so sánh với phiên bản tiền nhiệm thì kích thước của xe đã được có sự thay đổi đáng kể khi xe ngắn hơn 30 mm và rộng hơn 20 mm, thấp hơn 30 mm. Về mặt thiết kế, Toyota Harrier thế hệ mới có ngoại hình được trau chuốt hơn hẳn. Đầu xe có đèn pha LED sắc sảo kết hợp với đèn LED chạy ban ngày hình chữ L song song nhau cực kỳ là tinh tế. Mặt lăng có nhiều chi tiết mạ cờ chôm bóng bẩy, hốc hút gió bên dưới khá to cho cảm giác đầu xe ngầu và dữ dằn hơn bao giờ hết. Hai khe hút gió bên trong cũng nép sát vào kiểu mang cá, vừa cho xe cái nhìn thể thao vừa giúp tăng khí đồng học cho chiếc xe. Nhìn từ bên hông, Harrier 2025 có vóc dáng rất giống chiếc Lexus RX với những đường gân xuyên suốt có xu hướng vút lên cao. Mũi xe dài nhăn nhúm và hạ thấp xuống đất, trong khi chủ xe kéo lên cao tạo vóc dáng xe mượt mà và uyển chuyển. Cơ thể đồ sộ của Harrier đặt trên bộ vành 19 inch cao cấp